Chào mừng bạn đến với Vietnam Global Storyteller, Connecting Cultures and Opportunities. Mình là Phương Duyên, người kể chuyện Việt Nam qua thế giới. Và đây là câu chuyện mình chưa từng kể với ai. Khủng hoảng đầu tiên và lớn nhất trong sự nghiệp làm sự kiện của Duyên, đó là việc toàn bộ chương trình sự kiện mình cầm trịch bị sao chép hoàn toàn. Sự giống nhau giữa những chương trình có cùng nội dung, ý tưởng, format chương trình hay mục tiêu, mục đích, đối tượng khách hàng là điều vẫn diễn ra bình thường. Nhưng nếu bạn đối mặt với việc toàn bộ nội dung chương trình, hồ sơ tài liệu, đối tác khách hàng của bạn bị sao chép và họ tổ chức một sự kiện tương đương chỉ trước bạn vài ngày, thì điều đó không ở mức bình thường được nữa. Và thời điểm đó, sự việc không dừng lại ở mức khủng hoảng doanh nghiệp nói riêng mà còn tác động trực tiếp đến thị trường doanh nghiệp quốc tế trong ngành. Đỉnh điểm của sự việc là việc đối tác trong nước họ không còn tin vào tổ chức và doanh nghiệp của mình nữa, còn khách hàng quốc tế thì quay lưng và từ chối hợp tác. Nhưng căng thẳng hơn cả là họ có những suy nghĩ và đánh giá không tốt về con người và cách tổ chức của người Việt Nam. Nếu là bạn sẽ làm thế nào trong hoàn cảnh hàng chục khách hàng rời bỏ bạn? Bạn sẽ đối mặt thế nào trước những nghi ngờ về tổ chức cũng như là năng lực của chính cá nhân bạn? Hay bạn sẽ xử lý khủng hoảng thế nào để đảm bảo không thất bại trước đối thủ? Và quan trọng hơn hết là phải giữ gìn được danh tiếng cho doanh nghiệp. Bài học đầu tiên của mình là never give up, không bao giờ từ bỏ. Thuyết phục đối tác bằng email không được thì mình tìm cách gặp gỡ và thuyết phục trực tiếp. Đối thủ của mình có những điểm này nổi bật thì mình cố gắng tập trung vào những thế mạnh và sự khác biệt của bản thân hay chính sự kiện của mình. Tại thời điểm đó, mình và đồng đội đã phải đi gặp gỡ và thuyết phục khách hàng trực tiếp. Tất nhiên, có những đối tác họ không quan tâm và không chấp nhận sai lầm của một doanh nghiệp. Nhưng may mắn thay là cũng có những đối tác họ sẵn sàng thông cảm và chia sẻ. Vậy Duy đã thuyết phục đối tác khách hàng của mình bằng những cách nào? Việc hiểu rõ được bản chất thế mạnh và sự khác biệt của mình sẽ giúp cho sự kiện của bạn không thể thay thế. Vậy làm thế nào để định vị được thế mạnh và sự khác biệt của bản thân? Ví dụ, Duyên giới thiệu rằng mình là chuyên gia lên kế hoạch và tổ chức sự kiện. Vậy thì nó chỉ mới giới thiệu được công việc của mình thôi. Nhưng nếu Duyên nói rằng mình là chuyên gia lên kế hoạch và tổ chức sự kiện quốc tế, ở đây các bạn đã bắt đầu thấy được sự khác biệt về tính chất sự kiện. Nhưng thực ra nó vẫn chưa đưa ra được đầy đủ đặc trưng cá nhân của mình. Vậy nếu Duyên giới thiệu rằng mình là chuyên gia lên kế hoạch và tổ chức sự kiện quốc tế, chú trọng tư duy kết nối ngoại giao, giúp cho sự kiện không đơn thuần là một hoạt động mà còn là một chiến lược trong ngoại giao và kinh doanh. Lời giới thiệu này vừa định vị được chuyên môn công việc của mình, vừa giới thiệu được khả năng kết nối ngoại giao và cách áp dụng tư duy chiến lược trong ngoại giao và kinh doanh thông qua tổ chức sự kiện. Đây là kỹ năng định vị bản thân và xác định unique selling point của bạn. Và thời điểm đó, đối thủ của mình họ tập trung vào việc tạo doanh thu từ sự kiện, dùng uy tín của một đơn vị tổ chức sự kiện quốc tế để bán sản phẩm là một không gian trưng bày trong triển lãm, thì mình đã tập trung vào việc xây dựng chiến lược lâu dài, tạo cơ hội để khách hàng của mình kết nối với các đối tác và doanh nghiệp tại Việt Nam để gia tăng cơ hội hợp tác kinh doanh. Điều đó có nghĩa là khách hàng của mình họ không chỉ nhận được những quyền lợi trong khuôn khổ chương trình triển lãm mà còn nhận được sự hỗ trợ để kết nối với các đối tác phù hợp và gia tăng cơ hội xúc tiến thương mại. Đó chính là bài học của mình về việc xác định sự khác biệt của bản thân so với đối thủ. Khi bạn đã định vị được mình so với đối thủ, vậy làm thế nào để gây dựng được niềm tin của khách hàng khi họ đã theo chân đối thủ của bạn? Bài học thứ hai của mình đó là be honest, sự chân thành, tạo niềm tin. Khi một đối tác nước ngoài đến Việt Nam, họ không biết đâu là sự thật, thì sự chân thành của mình đã đổi lại được niềm tin của họ. Lúc đó, mình không thể thuyết phục khách hàng bằng những chiếc bánh béo bở nữa, mà mình giữ chân được họ bằng việc nhấn mạnh về ý nghĩa, sứ mệnh mà mình và cả đồng đội đang cố gắng bảo vệ. Mình quan niệm rằng quan hệ đối tác không chỉ dừng lại ở một sự kiện mà còn ở việc xây dựng lòng tin lâu dài. Tại thời điểm đó, khi đứng trước những thông tin trái chiều gây bối rối cho khách hàng, mình đã tiếp cận họ để xin trao đổi về sự kiện của mình. Trong các cuộc gặp gỡ, mình không nhắc gì đến đối thủ hay những điều tiêu cực đang diễn ra, mà mình kể cho họ nghe về lý do mình tổ chức sự kiện này, sứ mệnh của sự kiện là gì và mình mong muốn mang lại giá trị gì cho thị trường Việt Nam. Và bạn biết điều gì đã xảy ra không? Họ đã bắt đầu lắng nghe câu chuyện của mình. Họ không chỉ ở lại mà còn giới thiệu thêm đối tác khác cho mình. Đó chính là sức mạnh của sự chân thành.
Sau khi giữ chân được khách hàng, mình còn nhận ra được thêm một bài học khác. Muốn thành công lâu dài, bạn không chỉ cần làm tốt mà còn cần tạo ra giá trị vượt ngoài mong đợi. Bài học thứ 3 của mình đó là be useful, hãy trở thành đối tác hữu ích. Việc lắng nghe khách hàng là điều vô cùng quan trọng để xác định nhu cầu của họ và những giá trị gia tăng mà bạn có thể mang lại cho đối tác của mình. Hãy trở thành một cộng sự hữu ích để giúp cho khách hàng của mình đạt được thêm nhiều điều nữa, dù điều đó không nằm trong danh mục sản phẩm của bạn. Sau các cuộc gặp gỡ với các đối tác, mình đều ghi chép lại những điều họ đang tìm kiếm tại thị trường Việt Nam, biết được họ đang tìm kiếm những thông tin về ngành cũng như những chính sách, chủ trương của nhà nước. Mình liền nghiên cứu và gửi cho các đối tác của mình những thông tin họ cần. Nắm bắt được nhu cầu tìm kiếm đối tác tại thị trường Việt Nam hay mong muốn mở rộng quan hệ với các cơ quan ban ngành, mình sẵn sàng giúp họ sắp xếp các cuộc họp quan trọng và gặp gỡ những nhân vật mà họ cần. Và kết quả là gì? Họ không chỉ trở thành mentor trong con đường phát triển sự nghiệp của mình, mà họ còn đồng hành với mình trong cả cuộc sống và những dự án sau này. Vậy làm thế nào để có thể trở thành một đối tác hữu ích? Hãy lắng nghe một cách chủ động. Điều này sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn đối tác của mình. Trong câu chuyện của Duyên, khi đối tác nước ngoài họ không chắc chắn về tình hình, họ cần một người lắng nghe những mối bận tâm của họ một cách chân thành và không phán xét. Vì vậy, trong tất cả những cuộc trò chuyện, mình không bao giờ ngắt lời họ khi đối tác đang bày tỏ quan điểm, dù rằng họ đang phán xét hay phê bình. Chính điều đó đã giúp cho khách hàng của mình cởi mở hơn và thoải mái câu chuyện của họ với chính mình. Sau khi nghe những gì họ chia sẻ, mình luôn nhắc lại những điểm quan trọng để đảm bảo và xác nhận rằng mình hiểu đúng. Khi đã hiểu được quan điểm và nhu cầu của khách hàng, vậy thì mình đã làm thế nào để trao cho họ cái họ cần? Hãy luôn nhớ rằng bạn không bán một sản phẩm hay dịch vụ mà bạn đang trao đi giá trị lâu dài. Trong khi đối thủ của mình họ chỉ tập trung vào sự kiện lần này, thì mình tập trung vào lợi ích chiến lược khi họ hợp tác lâu dài với mình. Mình đưa ra các cơ hội để giúp cho đối tác của mình tiếp cận thị trường Việt Nam, mở rộng mạng lưới và xây dựng mối quan hệ với các đối tác trong ngành. Mình cũng chủ động đề xuất thêm các giải pháp như hỗ trợ đối tác của mình tiếp cận với các đối tác phù hợp, chia sẻ thông tin mang lại giá trị hữu ích cho họ. Đó chính là kỹ năng tư duy giá trị đã khiến mình trở thành một đối tác mang lại giá trị trong mắt của khách hàng, chứ không phải là một người bán hàng. Tất cả bài học đó đã mang lại cho mình cơ hội được làm việc với tập đoàn Boeing, nhà sản xuất máy bay của thế giới. Đó là cơ hội tuyệt vời nhất trong hành trình sự nghiệp của mình, khi mình được tham gia trực tiếp vào các cuộc họp với ban lãnh đạo, đội ngũ điều hành của tập đoàn cùng với đội ngũ của Boeing, chuẩn bị cho những kế hoạch truyền thông cũng như là sự kiện, đồng thời sắp xếp các cuộc họp giữa lãnh đạo cấp cao của tập đoàn và đại diện các cơ quan ban ngành của Việt Nam. Mình và đồng đội lúc bấy giờ đã lấy lại được lòng tin của khách hàng để xây dựng nền tảng cho những bước phát triển tiếp theo của doanh nghiệp. Sau sự kiện đó, mình đã nhận ra rằng khủng hoảng đôi khi cũng là cơ hội để bạn khẳng định vị thế của mình trước đối thủ và xây dựng niềm tin trước khách hàng. Dù bạn có đang đứng trước bất kỳ khó khăn hay thử thách nào trong khuôn khổ sự kiện hay công việc, thì hãy tin rằng thử thách chính là cơ hội để bạn làm nên chiến thắng. Bạn có đang đối mặt với những khó khăn nào không? Hãy chia sẻ với mình, chúng mình sẽ cùng nhau tìm ra những giải pháp để vượt qua điều đó. Và mình là Phương Duyên, người đầu tiên cùng bạn mở ra góc nhìn về văn hóa và cơ hội.